So hi guys, good morning. Punta kami sa barangay kung saan nakatira ang asawa ng amo ko. Pakainin namin ng 200 na higit na tao. So inintay ko yung iba. Nandito ako sa kalsada. Inintay ko yung iba dahil marami kami, mag-convoy kami mga sasakyan. Siguro yun yung mga nakaparking doon sa gilid. Sila yung mga driver namin. So naka-Excel sheets na kami, nandun ang mga pangalan namin. Pangalan ng mga driver at number. So hinintay ko lang yung iba ko makakasama. Tingnan natin mamaya kung ano yung traditional na wedding ng mga Vietnamese. Stop muna kami sa gasoline station. Ito yung parang pintuan talaga ito ng mga foreigners na nagto-travel dito sa Vietnam. Meron silang parang market sa likod. So guys, nakarating na kami sa probinsya ng babae. 2 oras ang biyahe. Grabe yung biyahe. So, siguro yung bahay nila. So, yun yung area, yung venue. Are we in the right location? Is that correct? So guys, ang kasal nila parang probinsya lang din. Hintay sila doon sa yung bahay nila. Parang sa atin lang dito sa Pilipinas. Và giờ phút này đây một lần nữa Văn Hải xin mời tất cả quý vị cùng ngừng mắt về sân khấu. Và hiện diện trên và giờ đây một lần nữa Văn Hải xin mời tất cả quý vị cùng ngừng mắt về sân khấu và hiện diện trên sân khấu lúc này đây và chúc mừng hạnh phúc rồi đương. Ngay sau đây đại diện gia đình chú Tư sẽ có đôi lời phát biểu tri ân. Xin trân trọng kính mời chú ạ. Chú Đệ đang tay trong tay phát kề vai rót đầy tháp ly. Tình yêu của họ sẽ mãi tràn trề như ly rượu trên đỉnh tháp. Chuyên đã kết xe thề giữ vẹn, sắc son chung thủy đến trọn đời. Thật to để chúc mừng hai bên gia đình được không ạ? Nào, 1, 2, 3. Tay thật lắm để chúc mừng được không ạ? Xin mời cô cháu chú Đệ. Không chỉ lát hướng mắt về sân khấu để chứng kiến một nụ hôn ngọt ngào và sâu lắng minh chứng cho tình yêu của đơn ương ạ. Xin quý vị cùng đến với Phong Hải được ạ. Nào, 1, 2, 3, xin mời. They can really make you mad. Other things just make you swear and curse. But when you're chewing on life's gristle, don't grumble, give a whistle. And this'll help things turn out for the best. And always look on the bright